Chào mừng quý vị và các bạn đến với Tashkent, thủ đô của Uzbekistan và là nơi đăng cai giải đấu AFC U20 Asian Cup 2023. Chào mừng các bạn đến với kỷ nguyên mới của bóng đá trẻ, một giải đấu trong khuôn khổ AFC dành riêng cho U17 và U20. Màu sắc và logo rực rỡ này là đại diện cho thế hệ tiếp theo, những ngôi sao tương lai của châu Á, những người đang say mê thi đấu với hy vọng trở thành nhà vô địch tiếp theo. Tôi là Dung Hoan Huân, người dẫn chương trình của buổi lễ hôm nay. Và một lần nữa chào mừng tất cả mọi người, những người hâm mộ cuồng nhiệt của bóng đá châu Á đến với lễ bốc thăm vòng chung kết của AFC U20 Asian Cup. Lần gần nhất giải đấu khởi tranh là 4 năm trước, và kể từ đó, nó được AFC đổi tên thành AFC U20 Asian Cup. Và trước khi vào phần chính, hãy cùng nhìn lại những điểm nhấn của kỳ AFC U20 Asian Cup lần thứ 40, nơi Ả Rập Xê Út đã lên ngôi tại Indonesia. Như chúng ta vừa thấy thì không thể phủ nhận rằng giải đấu này là một sân chơi đỉnh cao, nơi thế hệ ngôi sao mới của châu Á đang dần tỏa sáng. Giờ Indonesia đến Uzbekistan, vào tháng 6 thì quốc gia Trung Á đầu tiên, Uzbekistan, sẽ đăng quang AFC U23 Asian Cup 2023. Đó là một thành tích đáng kể. Vòng loại thì đã kết thúc, và trong đó tại bảng H thì tại Quebec đã khép lại vào ngày 18 tháng 10 và chúng ta chứng kiến những trận cầu mãn nhãn để ngày hôm nay chúng trở thành điểm nhấn chính. Hôm nay thì 16 đội bóng sẽ biết đối thủ của mình là ai. Và trước hết hãy hướng mắt lên màn hình và chúng ta sẽ cùng nghe bài phát biểu của Tổng thư ký AFC. Xin chào các hiệp hội, các huấn luyện viên trưởng, người mộ bóng đá và bạn bè báo chí thân mến. Xin chào những người bạn của tôi. Chào mừng đến với lễ bốc thăm chính thức của AFC U20 Asian Cup Uzbekistan 2023. Đã gần 4 năm kể từ lần cuối cùng giải đấu khởi tranh, và tôi biết mọi người đều háo hức với sự trở lại này. Và để tăng thêm phần hứng khởi, chúng tôi đã cho ra đời hai giải đấu hoàn toàn mới là U17 và U20 Asian Cup. Đây cũng là thể thức U20 Asian Cup đầu tiên kể từ khi Ủy ban thi đấu của AFC quyết định chuyển từ AFC U19 Championship Indonesia 2018. Tất cả đều là một phần trong nỗ lực của chúng tôi nhằm đảm bảo các đội bóng ở mọi lứa tuổi đều có cơ hội phát triển thông qua các giải đấu cấp quốc tế. 4 đội dẫn đầu sẽ đại diện châu Á tham dự U20 FIFA World Cup năm 2023. Một giải đấu cũng được tổ chức tại lục địa của chúng ta.
tại Indonesia. Trong những năm qua, tài năng xuất sắc nhất của châu Á đã bắt đầu cuộc hành trình của họ tại đây. Ngôi sao của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất Ahmed Khalil và Shinji Kagawa của Nhật Bản chỉ là hai trong số những tên tuổi lớn của châu Á ghi dấu ấn tại sân chơi này. Có một sự thật mà chúng ta đã nhắc đi nhắc lại nhiều lần, rằng châu Á là nơi có sân vận động lớn nhất thế giới, và châu Á chiếm 2/3 dân số trẻ của cả thế giới. AFC U20 Asian Cup được sinh ra để thu hút nhiều người hâm mộ hơn nữa trong tương lai. Và bây giờ, nó sẽ là sân chơi cho một thế hệ ngôi sao đang lên tại lục địa này. Tôi muốn cảm ơn đất nước chủ nhà, Hiệp hội bóng đá Uzbekistan vì sự hỗ trợ cũng như đánh giá cao nỗ lực đáng kinh ngạc của các bạn trong công cuộc chuẩn bị cho giải đấu này. Còn với tất cả các cổ động viên và đội bóng tham dự, cảm ơn sự kiên nhẫn của các bạn. Chúng tôi trân trọng sự ủng hộ của các bạn. Bóng đá châu Á đã đứng vững và bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để gặt hái được thành quả. Chúc tất cả các đội gặp nhiều may mắn trong lễ bốc thăm hôm nay. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn ông Đa Tức Seri Winsojon. Và như ông Winsojon đã trình bày thì đây là thực sự là tin vui đối với lứa cầu thủ U17 và U20. Và để tiếp nối chương trình sẽ là thể thức bốc thăm, nơi giúp chúng ta hiểu rõ hơn về quy trình cũng như cách vận hành của buổi lễ. AFC Under 20 Asian Cup Uzbekistan 2023. 16 đội bóng tham dự AFC tại U20 cũng tại Uzbekistan 2023 sẽ được chia thành 4 bảng. Và mỗi bảng có 4 đội. And will be divided into 4 groups of 4 teams each. Với tư cách là chủ nhà thì Uzbekistan sẽ giành vé vào thẳng vòng chung kết. 10 đội bóng sau đây lọt vào vòng chung kết AFC U20 Asian Cup Uzbekistan 2023 với tư cách là đội đứng đầu bảng tại vòng đấu loại. Còn đây sẽ là 5 cái tên giành vé vớt vào vòng chung kết của AFC U20 Asian Cup Uzbekistan 2023 với tư cách là đội xếp thứ hai có thành tích tốt nhất, và chúng ta có thể thấy đội tuyển U20 Việt Nam là đội thứ hai có thành tích tốt nhất ở vòng đấu loại. Winners qualifying to the semi-finals before the winners advance to the final. The top 4 ranked teams in the competition shall qualify to the FIFA Under 20 World Cup. 4 đội mạnh nhất của giải đấu sẽ đại diện cho châu Á tham dự FIFA World Cup U20 2023 tại Indonesia. Vừa rồi thì đã có một số tín hiệu bị trục trặc. Rất mong quý vị và các bạn thông cảm và chúng ta sẽ cùng tiếp tục với chương trình này. Trong trường hợp Indonesia là một trong 4 đội mạnh nhất thì loạt trận playoff sẽ mở ra cơ hội cho 4 đội thua cuộc ở vòng bán kết. Sau 3 trận playoff thì chúng ta tìm ra đội thứ 5 giành quyền tham dự FIFA World Cup U20 2023. Pot 3, Pot 2, Pot 1. Đây sẽ là 4 pot. Pot 4. The first to 4th balls drawn from Pot 4 shall be chúng ta placed sẽ into có thể thấy được positions rằng A4, với các đội ở nhóm 4, pot 4, thì họ sẽ được chia vào các vị trí tương ứng A4, B4, C4, D4. Và cũng tương tự như vậy. Tại pot 3, các nhóm sẽ được chia thành một đội tại A3, B3, C3, D3 và pot 2 sẽ là A2, B2, C2 và D2. Còn tại pot 1 thì đội chủ nhà
Uzbekistan sẽ là đội A1. The second to fourth balls drawn shall be placed in positions B1 to D1. Và cũng tương tự như vậy, This pot shall 1 sẽ là đội còn conclude lại. the final draw for the AFC Under-20 Asian Cup Uzbekistan 2023. Giờ thì mọi thứ đã rõ, 16 đội sẽ chia thành 4 nhóm hạt giống và nhanh thôi. Họ cũng sẽ biết được đối thủ của mình sẽ là ai. Xin trân trọng kính mời ông Arabek Berikulov, Phó Giám đốc Bộ phận Cạnh tranh và Sự kiện bóng đá lên sân khấu điều hành buổi lễ. Avas, xin mời ông. Thank you, Junghwan. Greetings from Tashkent, Uzbekistan, the home of AFC Under-20 Asian Cup next year. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với buổi lễ bốc thăm của AFC U20 Asian Cup 2023 được tổ chức tại Uzbekistan. Chúng tôi cũng chúc tất cả các đội bóng tham dự những điều may mắn nhất trong lần tranh tài này của U20 châu Á. Greetings from Tashkent again, and here in Lần nữa chúng tôi xin attendance we được have gửi một lời representatives from chào the member từ associations, Tashkent, from the Sports Uzbekistan. Development Ministry of Uzbekistan, from the Uzbekistan Football Association and Olympic Committee of Uzbekistan, and of course, head coach of Uzbekistan Under-20 national team. We are delighted to have all 16 participating teams and congratulate them for qualifying into the final competition. We have just completed qualifiers 1 week ago. The last group played in Kuwait, where Australia and Iraq emerged as winners from this group. Although we don't actually believe in the ranking of teams at this youth level, but we have divided them into 4 pots based on the previous performance. So now in front of us, we have teams ranked from 1 to 16, and we divide them into 4 groups according to their ranking, starting from pot 4. Từ vòng chung kết lần gần nhất và cả những thành tích có được từ vòng loại nữa. In pot 4, we have teams ranked 12, 13, 15, and 16. And we'll divide them into groups A, B, Ở C, pot 4 chúng ta and D có Iran, accordingly. Oman, Syria And each of the teams will và take Kyrgyzstan. position 4, the same number, the pot they represent. 4 đội bóng này sẽ được chia đều vào Without các further group ado, allow me to do the draw bảng of A, the first B, team C for this và bảng day. D. 4 đội ở nhóm 4 là những đội đã có được thành tích Going to group A, ở vòng sơ loại là những đội nhì có thành tích tốt nhất từ vị trí thứ 2 đến vị trí thứ 5. Eventually to hosts of Uzbekistan, we have Syria. Và lá thăm đầu tiên The lowest ranked team in this competition, in these qualifiers, they qualified as the lowest second best team, but very strong and passionate team. Back in the final competition since 2012, Syria takes position 4 in group A. Đây cũng là lần thứ 41 mà AFC U20 Asian Cup được tổ chức. Có một sự thay đổi là bắt đầu từ năm tới sẽ được tổ chức với lứa tuổi là U20 thay vì U19 như 40 lần trước. Và trong tay tôi là đội bóng thứ 2 ở bảng B. Islamic Republic of Iran. Iran sẽ nằm ở bảng B. Group J played in Kyrgyzstan, semi-finalists in 2016, very strong and passionate team, and we have representation from Iran attending today's draw. Vào những năm 1970, họ đã thống trị sân chơi này từ năm 1973 đến năm 1976. Group B matches will be played in the beautiful city of Fergana in Fergana Valley, and Iran will travel to Fergana next March. Going to group C, và bây giờ ở group C, 4, I have the next team. Tiếp theo đó là Oman. Oman hosted and won group G C during qualifiers played in October, and this is third appearance of Oman Under-20 national team in the final competition. Oman C3. Final position, final ball from this group goes to position 4 in group D. Đó là Cộng hòa Kyrgyzstan. And it is Kyrgyz Republic. Here is the confirmation. Second appearance in the final competition,
since 2016 in India when they qualified to the final Họ đã competition. từng lọt vào vòng đấu Kyrgyz bảng Republic vào hosted năm the qualifiers 2006. and qualified as one of the best second place teams. Kyrgyz Republic position for Group D. So all teams, Như including vậy là tất cả Oman, các đội take bóng, position các đội for tuyển in their ở nhóm 4 respective đã groups. biết được vị trí tương ứng của mình tại các bảng đấu. Now we move on to Bây pot giờ sẽ 3 là and we will put them pot 3. in position Sự có 3 mặt of each groups. của Again, starting Việt from Nam. A and continue with B, C and completing with group D. Đội tuyển U20 Việt Nam nằm cùng pot Joining với group A Jordan, Trung Quốc and playing with và Iraq. Syria, we have Bảng A thì ngoài Syria còn có chủ nhà Uzbekistan, Iraq. đó là Iraq. Như vậy Fourth best team là among the Iraq second place sẽ teams. nằm ở bảng Four A. times champion in this competition, last one in 2000, and fourth Iraq place đã in có 5 lần 2013 FIFA lên Under ngôi vô 20 địch World Cup. Iraq tại takes giải đấu này. position 3 in Trước group đây được gọi A, với cái tên together là with another AFC team from West U19 Asia, Championship. Syria. Bây giờ Traveling thì to đội Fergana nào sẽ and có mặt joining Islamic Republic of Iran bảng B. in group B, we Bảng have với the next Iran. team. đó chính là đội tuyển Vietnam. U20 Việt Nam. Vietnam was the best among second place teams who qualified for the final Việt Nam chính là competition. đội bóng They were có được thành tích semi-finalists tốt in nhất 2016. ở vòng loại. Vietnam takes Chúng ta đã từng lọt position vào bán 3 kết in group ở mùa giải được tổ B. chức năm 2016. Và như vậy là đội tuyển U20 Việt Nam sẽ nằm ở bảng B. Okay, we have Jordan and China. Rất có thể We bảng are B sẽ là remaining in một this bảng group. đấu And the quy next tụ team những tên tuổi hàng đầu ở joining lứa tuổi Oman in U20 group của châu Á. C. Và sẽ là một bài toán không hề dễ dãi với Khuất Văn Khang và các đồng đội. Jordan. Jordan sẽ là đội bóng Winner of nằm group tại bảng D, C they với hosted, Oman. and 2018 they played in the final competition and they participated in the group stage. Jordan takes position 3 in group C. Jordan sẽ nằm cùng The bảng last với ball from Oman this ở bảng spot C. should be People's Và như vậy Republic là of China. Đội And tuyển here is U20 the Trung Quốc confirmation. sẽ nằm ở bảng D. China Với PR, one Kyrgyzstan. of the best second place team in the qualifiers, host of 2010 edition of AFC Under-19 Championship, champion of the same competition in 1985 played in United Arab Emirates. China takes position 3 in group D together with Kyrgyz Republic. We are Và bây giờ halfway sẽ là 4 đội through. bóng Now tại pot we 2 move bao on to gồm Nhật pot Bản, 2 and after that Uzbekistan, we complete with pot 1 Australia và in Indonesia. our draw process. Same procedure continues. Teams will be divided into Một groups đội bóng nữa thôi, A, chúng ta B, cũng sẽ C biết and được D, đội bóng but they will take ở position bảng 2 A in each respective đã group. bao gồm 3 đội Same là number, chủ nhà the pot Uzbekistan, they represent. Iraq và Syria. Going to group A, joining Iraq and Syria, we have Đó Indonesia. là Indonesia. Bảng Host đấu of the có thể là 2023 FIFA Under-20 World Cup. tương đối đơn giản với đội Quarterfinalists in chủ nhà 2018 AFC Uzbekistan. Under-19 Championship and won the group they hosted during qualifiers. They qualified by sporting merit. Indonesia takes position 2 in group A, joining Iraq and Syria. Với Uzbekistan, Indonesia, Iraq Moving và on, Syria. Group B, Chúng ta sẽ đến position với 2, điều mà chúng ta we chờ đợi have nhất vào lúc này. Australia, Australia, Vâng. runner-up in Hai đối thủ 2010 của in China, U20 Việt Nam, winner of Group Australia H, và completed Iran last week in Kuwait. đều là Australia joins đội bóng rất mạnh. Group B position 1 together with Vietnam and Islamic Republic of Iran and travel to beautiful city of Fergana in Fergana Valley. chỉ còn lại hai đội bóng ở pot 2 We là have Nhật Japan Bản and và Tajikistan Tajikistan. remaining, and this team will go to position 2 in Group C. Và Tajikistan. Tajikistan sẽ Quarterfinalists C in 2018 edition, Jordan và Oman. hosted and won Group I in Như vậy là Dushanbe. tại bảng D Tajikistan takes thì position sẽ có sự 2 có mặt của in 3 đội Group bóng C, đó là Trung joining Quốc, Jordan Kyrgyzstan và and Nhật Oman. Bản. So we are not going to see Central Asian derby at least during the group stage. Final ball from this spot, Japan. And here is the confirmation. The strongest team of this spot, winner in 2016, finalist in 2018,
No goals contended during the qualifiers, which was played in Laos. Japan takes position 2 in Group D. Nhật Bản chính là nhà vô địch vào giải đấu được tổ chức vào năm 2016. Groups have pretty much been formed, and now we have top teams Và bây giờ sẽ là những đội bóng hàng đầu. But before we start doing that, we have small ceremonial process to do. Uzbekistan, as host of the competition, have been confirmed to occupy position A1, and that's why they are in different colored balls here. And we'll take them out first and put them in Group A position 1. Đội chủ nhà Uzbekistan. So Uzbekistan takes position 1. Runner-up in 2018. This is the only youth competition Uzbekistan has not won yet. So we wish them good luck next March. Uzbekistan takes position 1 in Group A. The opening match will be played between Uzbekistan and Syria on first match in Bunyodkor Stadium. Bây giờ thì đội bóng nào 7 p.m. local time. Bóng còn lại ở bảng B với các đội tuyển U20 của Australia, Now, Việt Nam và Iran. Teams by draw into groups B, C and D. Cả ba đội bóng đều rất mạnh. Joining Group B and traveling to Fergana, we have Qatar. Và đó là U20 Qatar. Champion in 2014 when their head coach Felix Sanchez coached them to their title. Như hướng tới and this was the start of the big success continued with Qatar national team winning AFC Asian Cup in 2014 sẽ nằm cùng bảng với U20 Australia, U20 Việt Nam và U20 Iran. Không khó để khẳng định vào lúc này, bảng B sẽ là bảng đấu tử thần của vòng chung kết AFC U20 Asian Cup Uzbekistan 2023. Giải đấu sẽ được tổ chức vào đầu tháng 3 của năm 2023. In Group C, we have Korea Republic. Bảng C. Runner-up in 2019 in Asia and in the world because they ended up participating. Ở bảng C thì chắc chắn rồi, đội tuyển Hàn Quốc, đội tuyển U20 Hàn Quốc sẽ là ứng viên cho tấm vé vào vòng đấu loại trực tiếp. Họ cũng đang là đội bóng có được số lượng lần vô địch của các giải đấu U19 châu Á trước đó nhiều nhất. Và như vậy là Ả Rập Xê Út sẽ nằm ở tại bảng D cùng với Nhật Bản, Trung Quốc và Uzbekistan. Saudi Arabia, who played the final match in 2019 and now today completing the last action of our draw. Here is the confirmation. Saudi Arabia, defending champion, also champion chính là nhà vô địch của năm 2018 và họ sẽ nằm ở bảng D. Khó cho U20 Trung Quốc và U20 Kyrgyz rồi. Ở đó có U20 Ả Rập Xê Út và U20 Nhật Bản. Vậy là tất cả các đội bóng ở 4 bảng đã lộ diện. Chúng ta đã có các bảng đấu hoàn chỉnh của AFC U20 Asian Cup Uzbekistan 2023. Và bây giờ chúng ta cùng trở lại với Dung Hoan. Xin cảm ơn ông Avad. Kết quả đã rõ, chúng ta đã có các bảng đấu hoàn chỉnh. Tại Uzbekistan 2023, tại bảng A, bảng B, bảng C và bảng D. U20 Việt Nam sẽ nằm ở bảng B cùng với U20 Qatar, U20 Australia và U20 Iran. Sẽ là nhiều khó khăn đang chờ đợi các cầu thủ trẻ của Việt Nam ở phía trước, nhưng chúng ta vẫn sẽ đặt một niềm tin vào các cầu thủ, vào lứa các cầu thủ. Group C, Korea Republic, Tajikistan, Jordan and Oman in the same group. And finally, Group D, Saudi Arabia, Japan, China PR and Kyrgyz Republic finalizing the group of the AFC Under 20 Asian Cup 2023. The stage is now set for Asia's young talent sáng to để script new các tài năng của châu Á where we can expect để new tạo ra một rivalries khởi đầu mới. Để chúng ta có thể mong đợi cuộc đọ sức mới trên sân cỏ với sự trỗi dậy của những tài năng trong tương lai. Vậy, từ ngày 1 đến 18 tháng 3 năm sau, một cuộc phiêu lưu mới đầy thú vị cũng sẽ bắt đầu. Trước khi khép lại buổi lễ bốc thăm hôm nay thì chúng tôi xin được chúc các đội bóng của chúng ta gặp nhiều may mắn. Xin cảm ơn và chúc các trận đấu diễn ra trên tinh thần công bằng. Xin chào và hẹn gặp lại.